Trong Excel nó có một cái hàm rất hay mà nó có thể thay thế cùng một lúc rất là nhiều các hàm khác. Ví dụ nó có thể thay thế VLOOKUP này, có thể thay thế HLOOKUP, index, match. Đấy, thậm chí là kể cả cái hàm if error, hàm bẫy lỗi các bạn nhé. Thì hàm đó là hàm gì? Đó chính là hàm XLOOKUP. Và hàm này nó như thế nào thì các bạn có thể xem. Ví dụ đây là một cái bảng lương. Đấy, và cái tổng hợp các chỉ tiêu về lương mà cần phải đưa lên cái phiếu lương để thông báo lương cho từng người lao động một các bạn nhé. Đấy, công thực tế, công thời gian, lương cơ bản 26 ngày công, vân vân. Đấy, thì đây là một cái phiếu lương và chúng ta sẽ phải đưa những cái chỉ tiêu này lên cái phiếu lương này. Thì các bạn lưu ý nhé, cái chỉ tiêu như thế này nó chính là theo cái chiều ngang của cái bảng lương này. Đây, theo cái chiều ngang này chúng đưa lên đây. Vậy thì các bạn đã hình dung rằng nếu như với cái này chúng ta dùng hàm VLOOKUP thì cũng sẽ được, nó rất là mất nhiều thời gian. Thì tôi sẽ cho các bạn xem cái sức mạnh của cái hàm XLOOKUP như sau các bạn nhé. Chúng ta chỉ cần rất đơn giản, chúng ta ở đây chúng ta sử dụng hàm XLOOKUP, nhưng chúng ta sẽ phải có một hàm transport đằng trước để chúng ta đảo chiều của cái vùng chọn các bạn nhé, bằng transport này. Thì cái đối số array của cái hàm transport chúng ta sẽ dùng hàm XLOOKUP các bạn nhé. Hàm XLOOKUP này, thứ nhất là chúng ta sẽ tìm là đây, chúng ta sẽ trỏ cái mã nhân viên này. Tiếp theo là cái lookup array này thì chúng ta sẽ chọn cái bảng lương này. Tức là chúng ta sẽ cái vùng chúng ta tìm kiếm được cái vùng nào. Thì đây nó chính là cái vùng này các bạn này, cái vùng mã nhân viên này các bạn nhé, khoanh cái vùng mã nhân viên này vào. Đấy, phẩy này. Cái vùng tiếp theo tức là cái vùng trả về là vùng nào các bạn? Vùng trả về. Vùng trả về nó chính là cái vùng tiền thôi các bạn nhé, nó sẽ là cái vùng tiền thôi. Đấy, vùng trả về nó sẽ là cái vùng, một cái vùng rất là rộng các bạn nhé, nó trả về một vùng luôn. Tức là gì? Từ cái vùng công thực tế này cho đến vùng thực lĩnh này các bạn, trả về cả một vùng này luôn. Đấy, chúng ta cần lấy đến đây, được chưa? Sau các bạn đóng ngoặc vào, những chỉ tiêu khác chúng ta sẽ tính sau các bạn nhé. Cứ đóng một cái ngoặc tiếp theo vào để kết thúc, enter. Đấy, vậy các bạn thấy tuyệt vời không? Vậy toàn bộ các chỉ số đã được lắp ghép xuống dưới này. Đây, toàn bộ các chỉ số. Và để lập những cái phiếu lương khác thì rất đơn giản, các bạn chỉ thay đổi cái mã nhân viên đi thôi. Các bạn chọn mã nhân viên khác nhé, đây không phải là NC05 nữa, NC08 này. Đấy, Nguyễn Thị Ngân kế toán viên này. Đấy, chúng ta thay đổi thôi. Đấy, sau khi chúng ta thay đổi, chúng ta có cái phiếu lương rồi thì chúng ta sẽ mỗi một cái phiếu này chúng ta sẽ gửi cho cái người đó, đúng không? Chúng ta có thể gửi qua Zalo này, chúng ta có thể gửi qua mail hay gì đó vân vân. Đấy, tóm lại chúng ta chỉ việc thay đổi cái này đi để chúng ta sẽ có được một cái phiếu lương mới. Đấy, vậy các bạn thấy gì? Vậy hàm XLOOKUP nó hàm nó cực kỳ mạnh. Đấy, vậy thì cụ thể cái hàm này nó sử dụng như thế nào, cấu trúc ra làm sao, chúng ta ứng dụng nó như thế nào, thì sau đây xin mời các bạn chúng ta sẽ vào chi tiết. Tôi sẽ chia sẻ các bạn chi tiết cách chúng ta ứng dụng cái hàm XLOOKUP này các bạn nhé. Đầu tiên là cú pháp của hàm XLOOKUP, các bạn quan sát. Hàm XLOOKUP gồm có các thành phần sau. Thứ nhất là lookup value, tức là cái giá trị mà chúng ta cần phải tìm kiếm, giá trị chúng ta cần tìm kiếm. Cái đối số thứ hai là cái lookup array, là cái vùng mà chứa cái giá trị mà chúng ta cần tìm kiếm, vùng chứa thì cần tìm kiếm. Thứ ba là return array, tức là cái vùng mà chứa giá trị trả về các bạn nhé, vùng chứa đi trả về. Đấy, và ba cái tùy chọn ở sau cùng này sẽ là ba cái tùy chọn không bắt buộc, nâng cao các bạn nhé. Thứ nhất là cái này cực kỳ hay các bạn này, cái if not found, tức là nếu như cái hàm XLOOKUP nó không tìm thấy cái giá trị ở trong cái lookup array này thì sẽ trả về giá trị là cái gì? Cái if not found tức là gì? Đấy, sẽ trả về nếu không tìm thấy các bạn nhé. Cái match mode tức là gì? Tức là điều kiện để chúng ta tìm kiếm chính xác các bạn nhé. Và cái search mode này là cái điều kiện để chúng ta tìm kiếm gần đúng, tìm kiếm tương đối. Thì ba cái phía sau này chúng ta sẽ tìm hiểu ở cái video tiếp theo các bạn nhé. Hôm nay chúng ta sẽ dừng lại ở cái return array. Đây là cái cú pháp của hàm XLOOKUP. Và bây giờ chúng ta sẽ trở lại ví dụ để xem hàm XLOOKUP nó sẽ vận hành như thế nào các bạn nhé. Chúng ta sẽ trở lại ví dụ. Giả sử tại ô này tôi viết hàm XLOOKUP các bạn nhé, bằng x này. Đối số thứ nhất là lookup value, tức là cái giá trị mà cần tìm kiếm các bạn nhé. Thì tôi sẽ tra là cái mã nhân viên, tức là ô này của tôi là ô B7, mã nhân viên. Cái thông tin mã nhân viên là của họ và tên này, rồi ngày công cái vân như nào, nó sẽ tra luôn. Đấy. Thứ hai, lookup array, tức là cái vùng mà chứa giá trị tìm kiếm này nó là vùng nào.
thì nó chính là cái cột mã nhân viên ở trên bảng lương này các bạn này. Đấy, tức là cái lookup array nó chính là cái cột mã nhân viên đây. Nó sẽ chính là từ gì? Từ A3 cho đến là đi A37 các bạn nhé. A3 A37. Các bạn bấm F4 để cho nó cố định cái địa chỉ này các bạn nhé. Phẩy này. Cái đối số tiếp theo là cái return array, tức là cái giá trị trả về. Tức là nếu nó tìm thấy thì nó sẽ trả về giá trị là giá trị nào, thì nó sẽ trả về một loạt các giá trị luôn các bạn nhé. Đây, nó sẽ trả về giá trị là một dãy luôn. Ví dụ cái ô đầu tiên này LC01 nó trả về một loạt là các thông tin này, đúng không? Sang xe và trả về hết luôn. Thì đây là chính là giá trị trả về các bạn. Nó sẽ trả về giá trị là gì? Là từ ô bắt đầu từ công thực tế này cho đến hết ở đây các bạn này. Hết đây, trả về toàn bộ luôn. Thì các bạn hình dung hàm HLOOKUP và hàm VLOOKUP thì giá trị trả về của nó chỉ là một cột thôi các bạn nhé. Một số đây nó trả về cùng một lúc rất nhiều thứ. F4 này. Đấy. Và cái if not found và cái mode đằng sau chúng ta bỏ qua các bạn nhé. Chúng ta tìm hiểu video sau các bạn, chúng ta dừng đấy thôi. Các bạn đóng cho tôi cái ngoặc vào, được chưa? Đấy. Sau đó các bạn bấm enter. Vậy các bạn thấy này, thông tin nó đã trả về đây các bạn này, nó đã trả về nhé. Thế nhưng có một cái gì? Cái này nó là thông tin trả về theo hàng ngang các bạn, bởi vì cái bảng lương, bảng gốc ở đây nó là hàng ngang này các bạn này. Tất cả nó trả về theo hàng ngang. Đấy. Cho nên chính vì vậy mà chúng ta cần phải có một cái hàm transport đứng đằng trước các bạn nhé. Đấy, các bạn nhìn này, hàm transport viết này các bạn nhé, viết là bằng transport này. Hàm transport các bạn, nó chỉ có một đố số duy nhất là array, tức là một cái mảng. Thì hàm này có tác dụng thì nó sẽ đảo chiều mảng. Ví dụ mảng này đang là chiều ngang thì đổi thành chiều dọc, và đang là chiều dọc sẽ đảo thành chiều ngang. Đấy. Cho nên nếu như tôi đặt cái hàm transport ở trước cái hàm VLOOKUP này, XLOOKUP này các bạn nhé, thì lập tức cái này sẽ đổi chiều theo như này, nó đổi thành giá trị này các bạn này. Đấy, vì tôi đặt cái hàm transport trước các bạn nhé, tôi biết này. Tôi cho thành transport này. Transport. Đây, và tôi sẽ đóng thêm ngoặc đây các bạn nhé, tôi đóng ngoặc đây. Thì các bạn thấy này, cái giá trị nó sẽ đảo chiều các bạn này, enter này. Đấy, nó sẽ lập tức nó sẽ đảo chiều xuống như này. Các bạn thấy tuyệt vời không? Thấy chưa? Đấy, giá trị nó đã đảo chiều và chúng ta định dạng cái con số đi thôi, là chúng ta so sánh nó rất là dễ này. Đấy, các bạn thấy này, kết quả giống y xì như nhau. Đấy, các bạn thấy hàm XLOOKUP rất tuyệt vời. Đối với VLOOKUP thì các bạn lưu ý cái giá trị trả về nó chỉ là một cột thôi. Đấy, một cột thôi, một hàng thôi. Cái đây trả về một dãy luôn, một loạt các hàng các cột luôn. Cái hàm này nó còn thay thế cho hàm index này, đấy, rồi hàm if error này vân vân. Chúng ta sẽ có những ví dụ tiếp theo để chúng ta giải quyết được vấn đề này các bạn nhé. Và cái kỹ thuật cuối cùng để chúng ta hoàn thiện được cái phiếu lương này của nhân viên đó chính là cái phần danh sách này các bạn này. Chúng ta phải tạo ra cái danh sách. Đấy, những cái danh sách của cái mã nhân viên này, khi chúng ta cứ chọn vào một cái danh sách thì nó sẽ đổi ra một cái mã nhân viên, chọn là Nguyễn Thị Ngân này, thông tin lương lậu sẽ thay đổi này các bạn này. Đấy. Thế vậy cái danh sách thì chúng ta sẽ tạo như thế nào? Thì rất đơn giản các bạn ạ. Chúng ta sẽ làm như sau. Giả sử tôi tạo cái danh sách thì chọn ra chỗ này các bạn nhé. Thì các bạn sẽ chọn vào cái thẻ data này các bạn này. Data. Sau đó các bạn chọn cho tôi cái mục là data validation này các bạn này. Validation đây nhé các bạn nhé. Đấy, và trong cái mục là unknown này các bạn không để any value mà các bạn sẽ chọn cho tôi mục là list. Thì cái mục ignore blank này các bạn tắt cái này đi, tức là nó sẽ không tính cái khoảng trống các bạn nhé, nó không tính cái khoảng trống, khoảng trắng ấy, không tính. Đấy. Và ở cái phần là gì, between này thì các bạn thấy lưu ý là đúng rồi, được chưa? Đấy, và cái phần insert này các bạn này, value thì chúng ta sẽ lấy dữ liệu ở đâu, thì các bạn sẽ chọn lấy dữ liệu ở chính cái bảng lương này các bạn này. Đấy, bắt đầu từ đây chính cột mã nhân viên chúng ta cho để chúng ta chọn này đến 28 này. Đấy, và chúng ta bấm apply thôi các bạn, apply này. Ok, xong. Vậy đây các bạn sẽ bật cái mũi tên chúng ta chọn này, đấy nó sẽ xuất hiện cái mũi tên các bạn chọn này, nhân viên này, đây là 14 này. Đấy, và khi đó tất cả những cái lookup value của cái hàm XLOOKUP này nó đều tham chiếu đến đây hết các bạn, đều tham chiếu đến OB7 hết. Còn khi chúng ta thay đổi cái OB7 này thì lập tức các thông số tương ứng của các đối tượng nó sẽ thay đổi theo các bạn nhé. Đấy, rất đơn giản. Còn cái họ và tên này, chức danh này thì các bạn nó cũng chính là cái hàm XLOOKUP và chúng ta đặt transport ở bên ngoài thôi. Thì cái phần lookup value đấy, và cái lookup array thì các bạn thấy nhá, nó hoàn toàn tương tự với nhau. Nhưng cái phần trả về các bạn này, cái phần là gì, return array này, cái phần sau này thì nó lại chính là gì, nó chính là cái phần này đây.
họ và tên chức vụ này, chính là phần họ tên chức vụ, chính là phần này các bạn nhé, chính là phần này. Đấy, các bạn thấy không? Đây thì chính là chúng ta được cái này. Đấy, rất là đơn giản. Đấy, vậy thì cái bài này, cái chia sẻ này hôm nay tôi sẽ xin dừng ở đây. Và cái series về các ứng dụng tuyệt vời của hàm XLOOKUP trong thực tế công việc sẽ còn tiếp tục ở các video tiếp theo. Mong các bạn đón xem. Xin cảm ơn các bạn đã chú ý xem video ngày hôm nay.